tiếng gõ cửa như điềm báo tử thần của Taliban. Cựu binh Mỹ tuyệt vọng vì không thể giúp thông dịch viên rời khỏi Afghanistan. Câu chuyện kinh hoàng về chiến binh Taliban đã dương sẵn họng súng chờ dân làng trở về. Thủ tướng Anh cho biết sẽ làm việc với Taliban nếu cần thiết. Ông Putin nói các nước không nên áp đặt quan điểm riêng của họ lên Afghanistan. Anh trừng phạt 7 người Nga tham gia đầu độc ông Navalny. Trực thăng Mỹ tiếp tế cho Haiti sau vụ động đất khiến 2.200 người tử vong. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng hổi nhất trên kênh SBNC. Khi quân đội và Bộ Ngoại giao Mỹ gấp rút sơ tán công dân và đồng minh Afghanistan rời khỏi phi trường Kabul, các trạm kiểm soát của Taliban lại đang ngăn chặn nhiều người tìm thấy sự tự do và an toàn, theo Fox News đưa tin. Cụ thể, trung sĩ hải quân về hưu Ryan Roger nói với đài Fox rằng một thông dịch viên mà ông từng làm việc trong trận chiến ác liệt năm 2010 ở tỉnh Helmand hiện giờ bị mắc kẹt dưới sự kiểm soát của Taliban, bị ngăn cản đi tới sân bay Kabul. Người này còn nói, chiến binh Taliban đang thực hiện nhiệm vụ truy tìm và thủ tiêu mọi binh sĩ biệt kích và phiên dịch viên người Afghanistan từng làm việc cho phương Tây. Ông ấy nói, Taliban đã treo cổ 3 cựu chỉ huy quân đội Afghanistan. Taliban đang tiến hành gõ cửa từng nhà và tìm diệt những người đã làm việc cho Mỹ, trích lời ông Roger kể lại. Cựu chiến binh nói thêm, tôi hỏi anh có tận mắt chứng kiến không? Và ông ấy nói có. Taliban không bao giờ cho phép những tin tức này xuất hiện trên truyền thông. Lực lượng Hồi giáo muốn mọi người ăn mừng, nhưng thực ra là nhiều người sợ tới chết. Taliban đang thực hiện hàng loạt vụ treo cổ. Các chiến binh gõ cửa từng nhà và ưu tiên hàng đầu là quân đội chính phủ Afghanistan, cảnh sát đặc nhiệm và thông dịch viên. Trong khi đó, Taliban trên mặt báo quốc tế đã thể hiện thái độ ôn hòa và kiềm chế, khẳng định không trả đũa những kẻ thù cũ. Mặt khác, chính quyền Tổng thống Biden thừa nhận Taliban đang gây khó dễ cho những người tìm đường đến sân bay Kabul để rời khỏi vùng đất đầy hỗn loạn. Phụ nữ Afghanistan cũng ám ảnh với tiếng gõ cửa của chiến binh Taliban. Vài ngày trước, CNN đăng tải bài viết chấn động với tựa đề Taliban gõ cửa 3 lần thứ tư họ sát hại bà ấy. Phóng viên kể lại câu chuyện của cô Maniha, 25 tuổi. Theo đó, lực lượng phiến quân đã gõ cửa nhà mẹ của Maniha 3 lần để yêu cầu nấu cơm cho 15 tay súng. Đến lần thứ tư, khi người phụ nữ này bày tỏ nhà rất nghèo và không còn đủ tiền để mua nguyên liệu nấu cơm, bà đã bị nhóm phiến quân đánh đập tàn nhẫn dẫn đến tử vong. Vụ tấn công xảy ra vào hôm 12 tháng 7 tại tỉnh Faryab và là câu chuyện ớn lạnh về tương lai mà phụ nữ Afghanistan phải đối mặt sau khi Taliban chiếm quyền kiểm soát thủ đô Kabul. Scott Henkel là một cựu chiến binh Mỹ khác đang tuyệt vọng tìm cách sơ tán cho thông dịch viên từng giúp đỡ mình ở Afghanistan. Theo Reuters, anh Henkel từng là chỉ huy team Alpha của lục quân Mỹ từ năm 2006 đến 2007. Trong cuộc phỏng vấn gần đây, anh cho biết mình đã trải qua toàn bộ thời gian ở Afghanistan với sự giúp đỡ nhiệt tình của thông dịch viên có biệt danh là Kevin. Tôi phụ thuộc vào Kevin để hòa nhập văn hóa, hiểu biết những điều nên và không nên làm, cũng như vượt qua rào cản ngôn ngữ, cựu chiến binh Mỹ cho hay. Anh Henkel kể rằng có lần nhóm binh sĩ Mỹ phục kích ở thung lũng, nhưng Kevin đã dự báo trước tình hình nên toàn bộ lính Mỹ có thể gọi trực thăng đến hỗ trợ kịp thời và không để xảy ra thương vong lớn. Sự am hiểu tình hình địa phương đã giúp Kevin phát giác rất sớm mối nguy hiểm. Tuy nhiên, vì làm việc cho phương Tây và nhiều lần phá hỏng kế hoạch của Taliban, nên các thông dịch viên là đối tượng bị căm ghét hàng đầu. Theo cựu binh sĩ Henkel cho biết, Taliban đã có sẵn một danh sách những nhân vật chủ chốt từng làm việc cho NATO. Anh Henkel nói thêm, danh sách đen không chỉ gồm các thông dịch viên và còn có tên từng thành viên trong gia đình của họ và bản án khi làm việc cho phương Tây chính là cái chết tàn khốc. Taliban hồi tháng 6 tuyên bố rằng các thông dịch viên sẽ không bị đe dọa tính mạng, nhưng họ nên sám hối về hành động của mình. Phát ngôn viên Lầu Năm Góc John Kirby khẳng định Mỹ sẽ cố gắng di tản càng nhiều thông dịch viên Afghanistan càng tốt. Cựu binh sĩ Henkel cho biết Kevin và gia đình đã bị từ chối khi đến một căn cứ không quân do Mỹ kiểm soát, với hy vọng từ đó có thể bay tới Kabul và rời khỏi đất nước Afghanistan, không bao giờ trở về. Sau nhiều nỗ lực, Henkel đã có thể giúp chuẩn bị giấy tờ thị thực phù hợp cho Kevin, nhưng vẫn không có gì đảm bảo. Henkel nhắn tin cho bạn mình, tình huống quá hỗn loạn. Henkel cho biết, chúng tôi từng nói chuyện với nhau về ngày mà bọn trẻ có thể vui cùng nhau. Chúng tôi sẽ là những người hàng xóm tuyệt vời. Điều đó chỉ xảy ra nếu gia đình Kevin được di tản. Tuy nhiên, tình hình vẫn ngoài tầm kiểm soát và thời gian đang cạn dần.
Sau khi chiếm được Kabul, Taliban cố gắng thể hiện một diện mạo mới ôn hòa hơn. Tuy nhiên, đài BBC mới đây dẫn báo cáo của Tổ chức Nhân quyền Ân xá Quốc tế về một câu chuyện cho thấy sự tàn bạo của nhóm phiến quân. Sự việc xảy ra trong khoảng ngày 4 đến ngày 6 tháng 7 ở huyện Malistan, nơi có đông đảo người dân tộc Hazara. Đây là sắc tộc đông thứ 3 ở Afghanistan, nhưng vì họ theo Hồi giáo dòng Shia nên thường bị kỳ thị. Đối mặt với nguy hiểm tại Afghanistan và Pakistan, nơi có phần lớn người dân theo Hồi giáo Sunni. Quay lại đầu tháng 7, nhân chứng kể rằng dân làng đã lên núi bỏ trốn khi cuộc chiến bùng nổ giữa quân chính phủ với chiến binh Taliban. Cuối cùng, khi khói lửa tạm yên, dân làng trở về và thấy Taliban đang hôi của, thậm chí giương súng chờ sẵn để sát hại nhiều người. Tổng thư ký Tổ chức Ân xá Quốc tế kêu gọi hành động máu lạnh này là sự nhắc nhở về quá khứ cai trị bạo tàn của Taliban và là dấu hiệu báo trước tương lai khắc nghiệt sắp tới. Những vụ sát hại cho thấy người dân tộc thiểu số và người không thuộc tôn giáo phổ biến ở Afghanistan đang bị đe dọa dưới sự kiểm soát của Taliban. Tổ chức Ân xá nói thêm, Taliban đã cắt đứt mạng lưới viễn thông ngay sau khi chiếm đóng làng mạc để bưng bít tin tức về những vụ tấn công tàn nhẫn. Tổ chức Ân xá kêu gọi cơ quan Liên Hợp Quốc vào cuộc điều tra những báo cáo chấn động này. Những người vừa rời khỏi Kabul đang kể lại ký ức kinh hoàng của họ. Rasrai, 54 tuổi, người Bắc Macedonia, cho biết rằng vài ngày trước sự sụp đổ của Kabul, hãng bay Khmer nơi anh làm việc cũng là hãng hàng không tư nhân lớn nhất Afghanistan, đã lên kế hoạch đưa 3 máy bay Boeing 737 và 3 chiếc Airbus 340 đến thủ đô của Ukraine. Thế nhưng kế hoạch không kịp tiến hành vì Taliban tiến công chiếm Kabul quá nhanh. Phi công Wright cho biết, vài giờ trước khi Taliban tiến về thủ đô, mọi người xung quanh náo loạn, tìm đường tẩu thoát trên một chuyến bay nào đó. Đến đâu cũng được, miễn là rời khỏi Afghanistan. Họ chỉ có vài giờ để hành động. Phi công Wright đã âm thầm đến chiếc Boeing 737 của mình và bất ngờ nhìn thấy đám đông vây kín 3 chiếc máy bay khác của hãng Khmer. Nhờ việc âm thầm lên máy bay, họ không bị đám đông chú ý và đã rời đi ngay trong đêm. Phi hành đoàn khởi động động cơ và thực hiện mọi thao tác cất cánh trong bóng tối, tránh bị đám đông chú ý. Trước đó, các hành khách được yêu cầu lên máy bay khẩn cấp. Phi công Wright nói rằng, thật may mắn là những người khác ở bên kia đường băng không nhìn thấy ánh sáng từ máy bay và cũng không kịp nghe tiếng động cơ khi nó cất cánh. Tôi rất tiếc cho họ, nhưng nếu họ bất chấp áp sát về máy bay, thảm kịch có thể xảy ra. Sau khi bay lên bầu trời Kabul, phi hành đoàn được trạm không lưu cảnh báo chỉ có 10 phút để rời khỏi Afghanistan. Sau đó thì an ninh sẽ không thể đảm bảo. May mắn thay, phi cơ chỉ phải dừng lại để tiếp nhiên liệu ở Georgia, sau đó hạ cánh xuống Kiev vào lúc 20 giờ 32 phút tối giờ địa phương ngày 15 tháng 8. Lúc này, bóng tối Kabul đã ở lại sau lưng họ. Đây là hình ảnh binh sĩ Mỹ giúp một phụ nữ Afghanistan vượt qua bức tường quanh sân bay Kabul vào hôm qua ngày 20 tháng 8. Cũng vào hôm qua, Taliban và quan chức NATO xác nhận có 12 người đã thiệt mạng ở gần sân bay, nguyên nhân do giẫm đạp hay trúng đạn. Nhóm phiến quân kêu gọi người Afghanistan hãy trở về nhà, đừng tìm cách rời khỏi đất nước bất hợp pháp. Tuy nhiên, hàng ngàn người vẫn tìm cách tháo chạy bằng mọi giá, e rằng Taliban sẽ tái thiết lập sự cai trị tàn bạo như cách đây 20 năm. Tổng thống Mỹ Joe Biden vào hôm qua ngày 20 tháng 8 tiếp tục bác bỏ những chỉ trích cho rằng quyết định rút quân của ông gây nên hỗn loạn ở Afghanistan. Ông Biden còn nhấn mạnh việc sơ tán hàng ngàn người luôn có rủi ro. Ông Biden đang đối mặt với làn sóng chỉ trích về việc đánh giá sai lầm tình hình ở Afghanistan, đưa ra quyết định không chuẩn xác về việc chấm dứt hiện diện quân sự của Mỹ sau 20 năm. Đáp lại, ông Biden cho biết, đừng nhầm lẫn, nhiệm vụ sơ tán là nguy hiểm nhất. Nó bao gồm rủi ro đối với lực lượng của chúng ta và đang diễn ra trong hoàn cảnh vô cùng khó khăn. Tôi không thể cam kết kết quả cuối cùng như thế nào. Tôi cũng không thể hứa về việc triệt tiêu mọi rủi ro và mất mát, nhưng với tư cách Tổng tư lệnh quân đội Mỹ, tôi khẳng định sẽ huy động mọi nguồn lực có thể. Mỹ đang gấp rút sơ tán hàng ngàn người trước hạn chót ngày 31 tháng 8. Tuy nhiên, chính quyền ông Biden vào tuần này nói rằng binh sĩ Mỹ sẽ tiếp tục hiện diện ở sân bay Kabul cho đến khi nhiệm vụ di tản hoàn thành. Tổng thống Biden được cho là đang trông đợi vào sự hợp tác của Taliban để xử lý vấn đề khủng hoảng đối ngoại lớn nhất mà ông gặp phải kể từ khi nhậm chức. Trước đó, quan chức Mỹ nhiều lần tuyên bố sẽ đáp trả tổng lực nếu Taliban tấn công vào người Mỹ hay quá trình sơ tán của Mỹ. Ngoài ra, ông Biden hứa rằng bất kỳ người Mỹ nào muốn về nhà, chúng tôi sẽ đưa mọi người trở về. Tổng thống cũng thề sẽ giúp sơ tán nhiều nhất số người Afghanistan trong khả năng của Washington. Tuy nhiên, nghị sĩ lưỡng đảng đang chỉ trích chính quyền ông Biden hành động không đủ nhanh để cứu lấy những người Afghanistan bị lực lượng Taliban đe dọa. Thủ tướng Anh Boris Johnson vào hôm qua cho biết sẽ làm việc với Taliban nếu cần thiết. Ông Johnson khẳng định, điều tôi mong muốn là đảm bảo những nỗ lực chính trị và ngoại giao của chúng ta sẽ có thể tìm được giải pháp cho Afghanistan. Nếu cần thiết thì vẫn phải làm việc với Taliban. Ngoại trưởng được hỏi liệu có còn tin tưởng Ngoại trưởng Dominic Raab, người đang bị kêu gọi từ chức vì ứng phó sai lầm với khủng hoảng. Ông Johnson cho biết, tôi tin tưởng tuyệt đối Bộ trưởng. Theo Reuters, ông Johnson và ông Raab đều bị các nghị sĩ từ đảng của họ chỉ trích gay gắt trong tuần này do thất bại về lãnh đạo và nghĩa vụ đạo đức. Chính
quyền Anh cho biết đã đảm bảo sơ tán cho 1.615 người từ hôm thứ Bảy tuần trước, bao gồm 399 người Anh và người phụ thuộc, 320 nhân viên sứ quán và 420 người Afghanistan. Nước Anh vào ngày 17 tháng 8 công bố kế hoạch cung cấp tị nạn cho 5.000 người Afghanistan trong năm đầu tiên Taliban giành quyền kiểm soát. Chương trình này ưu tiên cho phụ nữ, trẻ em gái, người thuộc tôn giáo và sắc tộc thiểu số. Tổng thống Vladimir Putin hôm 20 tháng 8 cho rằng các nước khác không nên áp đặt quan điểm chính trị của họ lên Afghanistan. Ông Putin bày tỏ Taliban sẽ kiểm soát đất nước Trung Á dựa trên những hoàn cảnh thực tế. Ông Putin đưa ra bình luận trên sau cuộc đối thoại với Thủ tướng Đức Angela Merkel. Nhà lãnh đạo Nga cho biết sẽ cùng với các đồng minh hợp sức giúp đỡ người dân Afghanistan. Tổng thống Putin nói rằng Nga không có mối bận tâm về kết quả việc rút quân của Mỹ, mà chỉ quan tâm đến việc xây dựng mối quan hệ tốt đẹp, hữu nghị với nước láng giềng Afghanistan. Chính phủ Anh hôm qua vừa thông báo chi tiết việc áp đặt lệnh trừng phạt đối với 7 cá nhân liên quan đến hành động của mật vụ Nga, nghi ngờ đầu độc ám sát chính trị gia đối lập Điện Kremlin Alexei Navalny. Ông Navalny đã được đưa tới Đức điều trị sau khi trúng độc trên chuyến bay ở Siberia vào ngày 20 tháng 8 năm ngoái. Phương Tây cho rằng chất độc thần kinh được sử dụng là loại Novichok thời Liên Xô. Cuộc điều tra sau đó đưa ra kết luận Điện Kremlin có nhúng tay đằng sau. Tiếp đó, khi quay về Nga, ông Navalny đã bị bỏ tù do vi phạm quy định thi hành án. Tuy nhiên, ông nói rằng bản án được tiến hành với động cơ chính trị. Lực lượng tuần duyên Mỹ đang hỗ trợ các nạn nhân thảm họa động đất ở Haiti, hiện giới chức báo cáo hơn 2.000 người thiệt mạng. Video do Bộ Quốc phòng Mỹ công bố hôm 20 tháng 8 cho thấy đội cứu hộ đã dùng trực thăng MH-60 để chở hàng cứu trợ khi những khu vực gánh chịu động đất. Hàng trăm người Haiti mất nhà cửa do động đất cũng được trực thăng chở đến nơi trú ẩn an toàn. Trong khi đó, đường xá bị hủy hoại, cày xới đã gây thêm công tác vận chuyển hàng hóa cứu trợ cho người dân Haiti càng thêm khó khăn. Các vụ lở đất đang xảy ra ở nhiều khu vực miền núi của thành phố Les Cayes. Haiti là đất nước nghèo nhất châu Mỹ, chỉ vừa gượng đứng dậy sau thảm họa động đất năm 2010, khiến 200.000 người chết. Gần đây, Haiti lại gánh chịu nhiều tai ương như tình trạng bạo lực, lũ lụt, đói nghèo, dịch bệnh và vụ ám sát tổng thống dẫn đến cuộc khủng hoảng chính trị. Còn trong trận động đất hôm thứ Bảy tuần trước, có khoảng gần 2.200 người Haiti thiệt mạng, 12.200 người khác bị thương, hàng vạn người mất nhà cửa. Giới chức cho biết khi đẩy nhanh công tác tìm kiếm cứu nạn, con số thương vong chắc chắn sẽ tăng lên. Cháy rừng ở Bolivia đã thiêu rụi diện tích hơn 55.000 hectare tính đến ngày 18 tháng 8. Lính cứu hỏa phải chiến đấu với 15 rừng lửa ở 8 khu vực khác nhau thuộc vùng Santa Cruz. Giới chức lo ngại ngọn lửa sẽ sớm lan đến biên giới của Paraguay. Trong khi đó, các nhóm môi trường cáo buộc nhà chức trách chỉ muốn bảo vệ các vùng đất đồng cỏ để chăn thả gia súc vì lợi ích kinh tế. Họ dường như ít quan tâm đến diện tích lớn những cánh rừng nguyên sinh bị lửa thiêu rụi. Xô xát đã diễn ra khi đám đông biểu tình chống phong tỏa đụng độ với cảnh sát ở thành phố Melbourne, nước Úc vào sáng nay ngày 21 tháng 8. Sự việc bùng nổ trong lúc Úc vừa ghi nhận số ca nhiễm theo ngày tăng kỷ lục. Melbourne nói riêng và bang Victoria của Úc đã phải kéo dài phong tỏa sau khi ghi nhận thêm 61 ca nhiễm cộng đồng, trong đó bao gồm 18 người nhập viện và 6 người phải thở máy. Úc hiện ghi nhận tổng cộng hơn 43.000 ca nhiễm và 978 ca tử vong, thấp hơn đáng kể so với nhiều nước phát triển. Dù vậy, biến chủng Delta làm bùng phát trường hợp lây nhiễm nhanh, có thể phá hủy những thành quả chống dịch trước giờ của nước Úc. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng được phát sóng vào lúc 15 giờ 30 phút hàng ngày trên kênh FBNC. Mời quý vị quan tâm đón theo dõi.